Sai hút nào? Sẽ luôn là vòng tay ấm em. Thì vòng tay ấm em dễ y chang vậy rồi nói gì nữa. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay cho em, sẽ luôn cho em, sẽ luôn cho em, sẽ luôn. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với Cung Bình Vlog Bling Bling. Ngày hôm nay Vicky sẽ thực hiện 100 Songs Challenge, tức là thử thách 100 bài hát. Nếu như mà các bạn đã xem qua thử thách 100 bài hát ở trên YouTube thì đã thấy là có rất là nhiều anh chị nghệ sĩ khác đã tham gia. Ví dụ như là chị Hương Giang, là anh Đức Phúc nè, nhiều người lắm. Và Vicky cũng muốn thực hiện thử thách 100 bài hát này, hy vọng là sẽ thành công 100 bài hát trong vòng 5 phút nha mọi người nha. Vinky bật mí cho mọi người biết là ngoài là diễn viên ra thì Vinky còn có một cái niềm đam mê âm nhạc và nghe nhạc rất là nhiều, cho nên Vinky cũng rất là muốn thể hiện mình ngày hôm nay. Các bạn hãy xem Vinky thể hiện như thế nào nhé. Người ơi, xin cho tôi một bờ vai, chị ơi đâu lúc ngã mình sao mình yêu không biết rồi này, xin lỗi anh. Túy âm chắc ta. Tí tầm. Dọn đến giờ đi em tìm đến. Em không thể, chết cha. Trời nghe quen lắm lại không biết, chết cha rồi. Thì có xấu hổ con trai cưng, bi ra chết cha xấu hổ quá. Vừa nói là am hiểu mà không biết. Bùa yêu nếu anh có yêu nói đi ngại gì. Tháng năm rực rỡ đủ không đánh rơi. Quên mất rồi. Anh thanh niên rồi chết rồi không biết luôn. Trời ơi các bạn mà soạn bài hát hôm nay toàn soạn những cái bài bên phía không có cu mà sao. Để mình nói cho mà nghe. Tâm hồn này chẳng nên là lẻ. Xuân đến tới rồi nên mình cũng muốn đi chơi. Đây là mình đi tới giấc mơ sớm ai gọi mời. Nơi vòng tay ấm em chưa đợi. Chị ơi cho mình qua bài khác được rồi chị ơi. Cho mình qua bài khác được rồi. Giờ tại bài này chị hay quay lắm chị biết. Chị quay có em đời bỗng vui chết cha không biết luôn. Đừng xin lỗi nữa, chết cha không biết luôn, chết tôi rồi. Anh ơi lại. Anh ơi anh ở lại với em đi anh ở lại. Hãy cho anh bóng ai đó nhẹ nhàng vượt qua nơi đây. Quên xưa là này. Rực rỡ tháng 5 rực rỡ gì kỳ vậy, sao hai bài giống nhau không biết luôn á. Sao bé không bắt, sao bé không lát. Đấy. Canh ba vì ai mà canh ba vẫn sáng đèn. Này em gì ơi của Lâm LD chết cha không biết luôn rồi, chỉ biết em gì ơi của anh ATM thôi. Ta là của nhau, ta là của nhau, sống xa anh chẳng dễ dàng. Sống xa anh chẳng dễ dàng. Tình yêu ôi chết cha. Ôi cái con nhỏ soạn bài hát này nó không đúng gu mà thế nào. Năm ấy Đức Phúc ôi chết cha luôn. Thích Đức Phúc lắm mà không biết bài đó. Cần gì hơn tiên tiên ôi chết cha luôn. Không biết luôn gì kỳ vậy. Kém duyên ôi trời không biết luôn mắt siêu. Buồn được tới tình. Em mình chịu thật tình đấy thì sao nào. Em yêu anh đấy thì sao nào. Cho em vượt anh thêm chút nữa. Cho anh thêm gần anh thêm chút nữa. Mặt trời của em. Mặt trời thì dù ở đâu tình nhà ta ra rác nhau. Mãi mãi bên nhau vui phúc thịnh. Chết cha. Xin lỗi tự nhiên không nhớ nổi. Rồi bỏ Hoàng Minh Si không nhớ. Để mình nói cho mà nghe. Ủa sao lại nè. Chết rồi. Ok ăn được thêm bài. Để mình nói cho mà nghe nữa. Điều cha chưa nói bố già. Chết cha không biết luôn rồi. Không. Bây giờ lấy chồng. Em ở đâu muốn lấy chồng. Em chỉ muốn ở mãi bên mẹ cha. Có vẻ nụ cười của Đạt Tri không biết luôn. Yêu một người vô tâm. Yêu một người vô tâm. Người âm phủ. Nhà em có bán rượu không. Mà sao nói chuyện với anh em say quá. Trứng rán cần mở. Chết cha bài này sao. Trứng rán cần mở. Bóp cần bơ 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 bơ. Như một thói quen. Không biết. Đường một chiều. Tình yêu trong em không phải đường hai chiều. Tình đơn phương chết cha. Sao quên mất rồi. Nương phương. Ánh nắng của anh. Ánh nắng của anh. Sẽ luôn thật gần bên em. Sẽ luôn là vòng tay chở che. Có trời ơi. Quắc đờ heo. Sai rồi chứ ơi. Ủa chứ bài hát sai rồi nha. Đó là bài tủ của em nha. Ở đây làm sao. Nói đi.
Có chàng trai viết lên, có chàng trai viết lên tay lời yêu thương cô gái ấy. Mọi người nhớ vào xem Kỳ Mì Gõ để xem cái mắt biết nha. Mình Kỳ có gì mic luôn này nha mọi người. Cô Thấm không về à, cô Thấm không về nữa đâu. Đúng rồi, lại có cười. Yêu đương, ông sát không biết rồi. Đi đu đu đi, bọn mình đi đâu riêng ơi, đi đu đu đi. Anh thanh niên không biết, ủa sao có nhiều bài lặp lại quá vậy, ăn gian của mình rồi. Còn thương thì không để em khóc, như lại không biết. Mình cưới nhau đi, mình cưới nhau đi. Mượn rượu tỏ tình đó nè, trời bị trùng quá trời luôn em. Em mình dựa tỏ tình đấy sao nào. Bánh mì không, à, chết rồi, không nghe bài này. Thanh xuân của Đà Lạt không biết luôn. Chết tôi, anh nhà ở đâu thế. Goodbye trong tim mình chẳng nhớ đường về nè. Thuận theo ý trời Vĩnh Tuấn không biết luôn. Và thế là hết, và thế là hết. Người hãy quên em đi và đừng yêu em nữa. Chuyện tình tôi không biết. Cô gái 1m52 chết cha không biết luôn. Bên kia cô gái 1m6 lận nha. Nhạc không biết luôn. Ê bà nhạc biết nhạc bà nhạc sao ta. Còn 1 phút nha cô Minh ơi. Còn bà nhạc sao ta. Trời ơi thôi bỏ qua. Buồn của anh. Buồn của anh. Hãy thấy anh ôm xương rầm rớt đau. Dear Faller không biết luôn, không nhớ chứ không biết. Lạ lùng Vũ không biết. Vũ là ai luôn, xin lỗi bạn Vũ nha. Ngày tận thế không biết luôn. Trời ơi toàn mấy tại hiền toàn nhạc. Đừng anh nhắc về anh ấy, đừng nhắc tên. Vì yêu anh sẽ luôn hoàn. Chết tôi rồi không biết luôn. Crush không biết luôn. Trời sao mấy người bài lạ không hết thương cảm nhớ. Anh đã từng thương. Tự nhiên không nhớ lời vậy ta. 3, 2, 1. Hết thương cảm nhớ. Ôi, mình muốn hát bài này để cho chị hát bài này. Để chị hát bài này để chị nhớ lại bắt đầu sao coi. Ok, được rồi. Anh đã biết rằng tình yêu này chẳng cần thiết. Anh cần ai bình yên chứ không phải em kế bên. Khi trái tim vung vỡ trở lại. Điều ban nãy em vừa nhìn thấy là gì đây? Đấy, hết rồi. Bây giờ thì bên được bao nhiêu bài nhỉ? Ô chết cha, nãy giờ được hay không được? Chị đều bỏ, chị đều bỏ trong này hết trơn. Em đếm rồi hả? Chắc hôn, lấy ăn gian của chị sao? Ok, bây giờ thì được 30 trên 100 bài. Nhưng mà cũng còn nhiều bây giờ. Mặc dù là hết thời gian rồi nhưng mà bên kia vẫn muốn thử tiếp. Một đống bài, ok, thử nha. Mọi người cho thử không? Ok chị, bây giờ không quy định thời gian luôn. Ok à, cứ gặp bài tủ này, chơi thôi chị. Rồi, ok. Tiếp nè. Chạy ngay đi. Chạy ngay đi, trước khi mọi điều tồi tệ hơn. Love yourself. Chết rồi, không biết luôn. Có nhiều thật rồi, có nhiều bài bên kia biết. Nhưng mà bất chợt đi đọc tên nó không nhớ. Tự tâm. Ngày nào cũng coi MV mà lại không nhớ bài hát không sao. Ôi chết cha. Rồi dẹp luôn. Cùng anh đi qua bao loại dương. Thương em là điều không thể ngờ. Chết cha. Biết nhưng mà tự nhiên giờ nói tên cái không nhớ sao luôn. Ý em sao. Áo em gì. Ánh nắng của anh nữa nè. Ánh nắng của anh. Em hát lại bài này cho chị nghe đi. Để em nói bài này sao. Vô điều không nè. Sẽ luôn thật. Ủa hồi nãy tôi hát vậy đó. Tôi nói tôi sai. Ủa nãy tôi hát vậy. Nhắn nói tôi sai. Nhưng mà chị nói là chở che. Sai rồi. Vậy sẽ luôn. Sai lúc nào. Sẽ luôn là vòng tay ấm em. Thì vòng tay ấm em. Chị hát đi che gì rồi nói gì nữa. Sẽ luôn thật gần bên em. Sẽ luôn là vòng tay che. Chị hát đúng rồi. Người phản bội không biết. Em là người phản bội á. Chị hát đúng chị nói rồi. Chị hát không đúng màu nước mắt. Cô ta với anh là tôi. Cô ta đối với anh có thể là tình yêu. Nhưng đối với tôi vậy đó. Cưới nhau đi. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Mua trên cuộc tình. Sáng mắt chưa? Giờ em đã sáng mắt chưa? Hình như em cần vitamin A để cho mình sáng mắt ra. Tình theo ngôi đó. Em ơi em. À tình đơn phương không biết.
Này em gì ơi, em gì ơi, em gì ơi. Yêu được không, yêu được không, yêu được không. Lời yêu. Không, không biết. Em có nghe của Kha không biết luôn. Nói chung là những bạn nào mà kiểu như underground hay là Minh không có nghe gì. 2 triệu năm tới đó, làm rồi á, nó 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 nó. Đấy. Sáng mắt chưa? Ủa sao sáng mắt chưa nữa? Nhiều quá, duyên âm nè. Người ta thường hay nói khó quá không được thì thôi. Nhiều khi tình duyên tới là ý sao ông trời. Hôm nay tôi buồn, hôm nay tôi buồn quá. Hơn cả yêu, hơn cả yêu. Đấy, đúng nha, đúng nha. Đứa nào nói không đúng chứ. Tình nhân ơi. Hình như em yêu đuối cần một người. Đấy, được một câu. Sợ rằng em biết anh còn yêu chết. Không biết luôn nãy giờ. Không biết mấy bài của anh Dương Đăng Dũng. Xin lỗi anh, em không biết. Cánh hoa tổn thương. Cánh hoa tổn thương. Vỡ sẽ sao siêu ngố. Sao không nhớ ta. Truyền thái ý đi. Em là thay nó luôn là tình diễn âm thanh. Mưa trôi cả bầu trời nắng trượt theo những nỗi buồn. Em đã mưa. Anh chọn vô tình xem em như là em gái. Như là đồn. Không tin ai kia như lời đồn. Ôn ôn. Anh đã cần gì nhiều em. Và anh đã cần gì nhiều ngoài em. So close, Phương Ly Bin. Không biết rồi. Ngôi nhà hoa hồng. Ngôi nhà hoa hồng không biết luôn. Gái già muốn lấy chồng. Chị ơi, gái già muốn lấy chồng. Ok, chị đã xong nha. Vicky đã thực hiện xong thử thách 100 bài hát. Vicky thật sự là muốn làm lại thử thách này. Tại vì Vicky bình thường mỗi lần mà xem những video khác và các anh chị nghệ sĩ khác chơi là Vicky đoán được rất là nhiều bài hát luôn. Nhưng mà tại sao không biết tại sao đến lượt mình là chúng những cứ lấy danh sách nhạc của những bạn ca sĩ mà không phải gu của mình hoặc là bên kia không có ít không có biết mấy bạn đó, bên kia ít nghe á, nên bên kia không có nghe được nhiều bài hát hoặc là tiếc đi mà. Ok, nói chung là cảm ơn mọi người vì đã xem video này. Hãy nhớ đăng ký theo dõi kênh YouTube Pinky Honey để không bỏ lỡ bất kỳ video nào tiếp theo của Pinky nha. Cảm ơn mọi người, hẹn gặp lại video sau nha. Pi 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 sama, nhiều màu lựa chọn pi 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 sama.